Nếu văn hóa là một dòng chảy, tôi nguyện làm hạt phù sa bồi đắp. Chào bạn, tôi là Lạc Minh Duy. Và dòng chảy ấy ngày hôm nay không vươn ra biển lớn mà sẽ ngược dòng tìm về cội nguồn. Mời bạn cùng tôi bước lên đỉnh núi linh thiêng Nghĩa Lĩnh để lắng nghe những nhịp đập đầu tiên của hai tiếng đồng bào. Xin chào các bạn, mình là Trâu Lạc Hồng, người bạn đồng hành cùng các bạn trong hành trình khám phá lịch sử văn hóa Việt Nam. Trước khi bắt đầu, mình có một câu đố nhỏ cho các bạn nghe. Phong Châu thời xưa là địa danh nào ngày nay? Hãy comment đáp án của bạn bên dưới nhé. Cuối video, mình sẽ quay lại bật mí đáp án. Hơn 4.000 năm về trước, theo truyền thuyết, Lạc Long Quân, một vị thần rồng ở biển cả, kết duyên với Âu Cơ, một tiên nữ từ núi rừng. Âu Cơ sinh ra bọc trăm trứng, nở thành 100 người con. Sau này, 50 con theo cha xuống biển, 50 con theo mẹ lên non, và người con trưởng ở lại đất tổ Phong Châu, lập nên quốc gia đầu tiên của người Việt Nam, Văn Lang, chính là vua hùng đời thứ nhất. Câu chuyện huyền thoại về cội nguồn ấy không chỉ tồn tại trong sử sách, nó còn được khắc ghi, giữ gìn và tôn thờ tại chính miền đất tổ thiêng liêng. Và hôm nay, chúng ta đang có mặt tại đây. Dù ai đi ngược về xuôi nhớ ngày Giỗ Tổ mùng 10 tháng 3, câu ca dao ấy đã theo chân biết bao nhiêu thế hệ người Việt, nhắc chúng ta về một điểm tựa tâm linh, một nơi mà cả dân tộc cùng hướng về, dù đang ở bất kỳ nơi đâu. Nơi tôi đang đứng ở đây chính là đền hùng đất tổ Phú Thọ, Nơi lưu giữ những câu chuyện bắt đầu của dân tộc Việt Nam. Một chuyến đi không chỉ tìm về với thiên nhiên, danh lam cổ kính, mà còn là hành trình trở về cội nguồn, tìm lại dòng máu Lạc Hồng đang cuộn chảy mãnh liệt bên trong mỗi đồng bào Việt Nam chúng ta. Và để tìm hiểu về cội nguồn, chúng ta hãy bắt đầu từ những di sản mà tổ tiên để lại. Đây có phải là cái trống đồng trong truyền thuyết không ta? Trông nó đẹp thật đấy. Các hoa văn này dường như là đang khắc họa lại đời sống thường ngày của người Việt cổ thời xưa thì phải. Từ từ đã, suy nghĩ bạn có phần đúng, nhưng để mình giải thích kỹ hơn cho mọi người. Các bạn thấy ngôi sao nhiều cánh ở giữa không? Đó chính là mặt trời. Ông bà ta từ xa xưa đã tôn thờ mặt trời, vì mặt trời ban phát ánh sáng và sự sống nuôi sống nền văn minh lúa nước của chúng ta. Tiếp theo, đó là vòng tròn ngay sát mặt trời. Đây mới là phần bạn nói này. Toàn bộ là cảnh sinh hoạt của con người. Nhìn kỹ nhé, chúng ta có cảnh giã gạo, biểu tượng của lúa nước, có cảnh các vũ công nhảy múa ăn mừng lễ hội, có hình ảnh nhà sàn và cả những chiếc thuyền chiến nữa. Vòng ngoài, đây là chim lạc, là vật tổ thiêng liêng của người Việt cổ, biểu tượng cho khát vọng bay cao của dân tộc. Nói tóm lại, chỉ cần nhìn vào mặt trống đồng, chúng ta hiểu được tổ tiên mình đã sống, đã tin tưởng và đã tự hào về nền văn hóa của họ như thế nào. Wow, thì ra trống đồng có nhiều ý nghĩa đến như vậy. Cảm ơn bạn Châu Lạc Hồng nha. Từ tiếng trống đồng của nền văn minh, chúng ta cùng nhau tìm về nơi khởi nguồn của một dân tộc, Điền Hạ. Theo truyền thuyết, chính nơi đây là nơi mẹ Âu Cơ sinh ra bọc trăm trứng, khởi nguồn của 100 người con Lạc Hồng. Và từ đây, dân tộc Việt Nam được hình thành. Cũng chính vì vậy mà từ hàng nghìn năm qua, chúng ta vẫn gọi nhau bằng hai tiếng thân thương, đồng bào. Đồng là cùng, bào là bọc. Bởi thế, dù bạn là người Kinh, người Tây hay người Ede, dù bạn sống giữa đại ngàn Tây Nguyên, đồng bằng châu thổ hay nơi đầu sóng, ngọn gió, thì chúng ta đều là anh em chung một bọc trăm trứng. Dòng máu chảy trong mỗi đồng bào Việt Nam là dòng máu Lạc Hồng, là tình thân, là gốc rễ, là niềm tự hào. 54 dân tộc anh em tạo nên một bức tranh đại đoàn kết, dọc dải đất hình chữ S, ôm trọn nghĩa tình đồng bào và hơn 100 triệu trái tim cùng chung một nhịp đập Việt Nam. Chúng ta có chung một báo, một cội nguồn, nhưng để đại gia đình đó trở thành một quốc gia, để non sông này được trị quốc an dân, chúng ta hãy đến với đền Trung. Tại đền Trung, các vua hùng thượng hội họp cùng quần thần là biểu tượng cho tinh thần đoàn kết, trị quốc an dân từ thuở sơ khai. Từ những buổi họp bàn việc nước đó, một di sản vĩ đại được thiết lập bởi 18 đời vua hùng. Hãy cùng nhau đến đền thượng, nơi linh thiêng cao nhất. Từ đó, 18 vị vua hùng kế tiếp nhau trị vì. Dù lịch sử ghi chép chưa đầy đủ, nhưng dân tộc Việt Nam chưa bao giờ quên tổ tiên của mình.
Mỗi đời vua là một bước phát triển, làm nông nghiệp, rèn đồng, đúc đồng, dựng làng, dựng ấp. Và chính từ đây nền văn minh lúa nước bắt đầu. Từ nền văn minh lúa nước rực rỡ ấy, ông cha ta không chỉ dựng nước mà còn sáng tạo ra những nét văn hóa ẩm thực độc đáo. Những món ăn không chỉ để no mà còn gói ghém cả đất và trời và cả tấm lòng của người đất tổ. Vậy, cụ thể đó là những thức quà di sản nào? Chúng ta cùng nhau tìm hiểu. Đầu tiên đó chính là món. Mình không cố ý làm gián đoạn video, nhưng phần đặc sản này mình rất là am hiểu. Để mình giới thiệu cho các bạn. Đầu tiên là tập đôi huyền thoại, bánh chưng, bánh dày. Vuông là đất, tròn là trời. Vị dẻo thơm của nếp tái hoa vàng hòa quyện với đỗ xanh, thịt mỡ. Ăn một miếng là thấy ngay vị cội nguồn. Tiếp đến là món lai rai đỉnh cao, thịt chua Thanh Sơn. Thịt lợn lên men tự nhiên với thính ngô, cuốn với lá sung, chấm tí tương ớt. Chao ôi, cái vị chua chua sần sật, nó cuốn lắm các bạn ơi. Món thứ ba là quà của rừng cọ đồi chè, cọ ởm. Nhìn vỏ đen thế thôi, chứ bên trong vàng ươm, bùi bùi, đéo lậy. Ai sành ăn mới thẩm được món dân dã này đấy nhé. Và tráng miệng bằng bưởi Đoan Hùng tiếng vua. Muối bưởi ráo, mọng nước, ngọt liệm tim. Càng để lâu, ăn càng ngọt. Đó, ẩm thực đất tổ là vậy đó. Giờ thì trả lại sóng cho bạn Duy nhé. Bye bye. Cảm ơn bạn Châu Lạc Hồng nhé. Những hương vị ấy chắc chắn tôi sẽ thưởng thức trọn vẹn trong lần quay lại tiếp theo. Nhưng khi hành trình này sắp khép lại, điều động lại sâu sắc nhất trong tôi không chỉ là cảnh đẹp hay là món ngon, đó chính là ký ức. Từ bọc trăm trứng, từ tiếng trống đồng, từ nền văn minh lúa nước, hành trình này đã cho tôi một câu trả lời. Phú Thọ không chỉ là địa danh mà là ký ức, là khởi điểm của một dân tộc. Đến đây tôi mới hiểu vì sao cô nói văn hóa còn thì dân tộc còn lại đúng đến như vậy. Vì văn hóa dân tộc bắt đầu từ đây, từ bọc trăm trứng, từ tiếng trống đồng, từ những người đã khai sinh ra nước Việt cổ. Và khi ta biết mình đến từ đâu thì ta mới vững vàng để đi về phía trước. Hãy về với đất tổ không chỉ để viếng mà là để hiểu vì mình là người Việt Nam. Châu Lạc Hồng quay trở lại rồi đây. Các bạn đã có đáp án cho câu hỏi ở đầu video chưa? Đáp án chính xác của chúng ta là A. Phong Châu thời xưa chính là khu vực tỉnh Phú Thọ ngày nay, với trung tâm là thành phố Việt Trì đó. Chúc mừng các bạn bình luận đã trả lời đúng. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở hành trình tiếp theo. Gửi những người bạn đồng hành của Hồn Việt. Khi các bạn xem đến những giây phút này, đầu tiên, mình xin chân thành cảm ơn các bạn đã bỏ chút thời gian quý báu của bản thân ngồi xem hết video của mình. Hành trình trở về đất tổ của chúng ta đã sắp khép lại. Viết những dòng tâm sự này, mình đang ngồi tại Trung Quốc, nơi mình đang là một du học sinh thạc sĩ xa nhà. Ở nơi đất khách quê người, mỗi khi mình nhìn thấy họ trân trọng văn hóa của họ, lòng mình lại càng thêm khao khát được kể về vẻ đẹp đất nước của chúng ta. Thú thực, mình không phải là một nhà làm phim chuyên nghiệp. Sẽ có những thước phim còn gọi là thô sơ, sẽ có những góc máy quay chưa thật sự là hoàn hảo. Mình mong các bạn hãy lượng thứ và đón nhận nó bằng sự bao dung. Mình xin hứa sẽ nỗ lực trau dồi bản thân mỗi ngày, sẽ cải thiện từng khung hình để xứng đáng với vẻ đẹp non sông gấm vóc của Việt Nam. Mình luôn tin rằng bất kể già trẻ gái trai, chỉ cần là người Việt Nam mang trong mình dòng máu Lạc Hồng thì trong tim mọi người luôn ấp ủ lòng yêu văn hóa quê hương. Chẳng qua chúng ta đã quá bận rộn với gánh nặng cơm áo gạo tiền trong nhịp sống hối hả này. Mình làm series này chỉ mong các bạn có thể bỏ chút thời gian để cùng mình chậm lại một nhịp, chậm lại để cảm nhận vẻ đẹp của đất nước, chậm lại để am hiểu văn hóa của đất nước ta, chậm lại để thấy yêu Tổ quốc mình hơn. Hãy cùng nhau phấn đấu vì một Việt Nam giàu bản sắc dân tộc, vì một Việt Nam sánh vai với các cường quốc Nam Châu, bởi vì văn hóa là gốc rễ của một dân tộc. Cảm ơn bạn đã ở lại đây và tin tưởng mình. Hẹn gặp mọi người ở những video tiếp theo. Tạm biệt mọi người, chúc mọi người ngủ ngon.